Biden should not concede under any circumstance. So I think your fitting is a fitting question for Democrats. Yes. Kayleigh, just to understand this clearly, are the results legitimate only if the president wins? The president will accept the results of a free and fair election. He will accept the will of the American people. So for clarity, if he loses and it's free and fair, he will accept it? I've answered your question. He will accept the results of a free and fair election. Let me ask you about Breonna Taylor, if I can, right now. First of all, just a little housekeeping. Has the president spoken to the family of Breonna Taylor? I'm not aware of any conversation that they've had, but our hearts do go out to her family. Has the president spoken to the officers who were shot last night in Louisville? I'm not aware of any conversations. So the president spoke to the officers who were shot in Los Angeles, but to this point, there's no indication the president at any point over the last several months has spoken to the family of Breonna Taylor. I guess why not? The president routinely speaks to victims of horrendous tragedies. I've been here when he's met with the parents who lost their children to instances of police brutality. It was a really beautiful meeting, and the president consoled them. He's talked to the widows who have lost their husbands to police officers. He's spoken to widows of fallen soldiers. He routinely. Cô Kayleigh đang họp báo và câu trả lời đang liên quan tới cái vấn đề mà nhiều người hỏi về cái cô nạn nhân da đen bị bắn chết, và hiện nay mọi người đang nhiều cuộc biểu tình lại khởi trở lại trong cái vụ này đó. It was a horrible tragedy that happened, and that our hearts also are with the two police officers who were shot last night in the Louisville riots. When you say our, you mean the White House, including the president? Yes, I speak on behalf of the president. Yes. His thoughts go out. I am the president's spokesperson. I speak on his behalf, Peter. In fact, one of the aides just said that the Ben, president was his own spokesperson, which is why I asked. But go ahead. So, Kayleigh, yesterday when the president said, get rid of the ballots, there won't be a transfer, frankly, there'll be a continuation. Which particular ballots is he talking about wanting to get rid of, and why does he think that would help him get elected? The president wants to get rid of mass mail-out voting, and that's not because Tổng thống thì muốn loại trừ những cái loại mà bầu cử mà bằng thư một cách đại trà đó. 24 hours, police in Greenville, Wisconsin found mail in a ditch, and it included absentee ballots. And also, cô đưa ra những cái bằng chứng cho thấy những cái nơi địa phương mà cho thấy là có vấn đề lộn xộn ở trong cái vấn đề gửi bầu cử bằng thư. The president has always made the distinction that absentee ballots, where you go through a process where you request a ballot. Tổng thống thì luôn luôn ủng hộ cái việc mà bầu cử vắng mặt khi mà ông không thể đi bầu cử, thì đòi hỏi cái phiếu để mình được gửi về để mình bầu cử. Nhưng mà ông không có ủng hộ cái việc mà bầu cử một cách đại trà gửi thư ra mà không cần phải cái sự đòi hỏi của người ta. And finally, today FBI Director Wray testified on the Hill that he has not seen historically any kind of coordinated national voter fraud effort in a major election, whether it's by mail or otherwise. So if the president's own FBI director says this isn't a problem, why does the president keep saying it is? Attorney General Barr has said we've never had an election where we've done mass mail-out voting like this before. I would point you to cái câu hỏi là ông giám đốc của FBI mới khai trước Quốc hội là chưa bao giờ thấy cái vấn đề gian lận ở trong thư. Thì tại sao tổng thống nói như vậy? Thì bà này nói rằng là tại vì cái vấn đề chính ông Bộ trưởng Tư pháp nói rằng là chưa bao giờ có cái chuyện mà đất nước này mà bầu cử mà bằng thư một cách nhiều như vậy đó. Và cô đưa ra những cái trường hợp mà đã từng có xảy ra những cái sự gian lận đây đó ở các địa phương, ở các tiểu bang. Thế mà ngược lại thì nếu tổng thống thắng thì có nghĩ rằng là có gian lận hay không, thì cô nói là cô đã trả lời câu này rồi. Two of his siblings had cheated her out of millions and squeezed her out of the family business, and we were hoping to get reaction from the White House. Yeah, the only fraud committed there was Mary Trump recording one of her relatives, and she's really discredited herself. Yes. Kayleigh, on TikTok, we know that the CFIUS negotiations are continuing. Can you say, has the president been briefed in the last couple days about how the CFIUS negotiations are going?
Do you know when those negotiations? Tổng thống có biết được về những cái thương lượng liên quan tới TikTok hay I'm không? not aware of his briefing schedule with regard to TikTok, but what I can say is what the president has said, which is that any deal has to be 100% as far as national security is concerned. And I'd refer you to his comments as well as of those from the Department of Treasury for any further specifics. I'd refer Tôi you. sẽ chuyển cho cô qua cái bộ tài chính để mà nói chuyện về cái việc này. On the coronavirus vaccine. Why would the president not want strict standards for vaccine on the coronavirus? Well, the FDA, Tại sao Tổng thống không có muốn làm kỹ càng trong cái vấn đề vaccine? The president was referring to the normal interagency process that happens with guidance, and that includes running through the Office of Management and Budget. So that's standard operating procedure. And I would also Tổng thống đang đưa qua những cái tiến trình một cách rất bình thường với các cái bộ khác nhau. Was a follow-up to June 30th guidance that they put out, and it was guidance that they gave to pharmaceutical companies to provide them with more regulatory clarity. Yes. Kayleigh, the White House is describing this healthcare event today as a chance for the president to outline his vision. Is that something less than his plan? And just a second part of that, does the White House think that it can address the country's challenges with healthcare solely through executive action? So the president will be laying out his healthcare vision today. I don't want to get ahead of exactly what that will look like. There will be some tangible actions taken, as well as the president really laying out, something that I think has been overlooked, the real contrast between what Obamacare gave us between 2013 and 2017 and what the president has delivered. And I think we have a graphic to that effect. I'm not sure if they were able to put it together in time. But with Obamacare, it is a fact that from 2013 to 2017, premiums in this country went up. In fact, they went up chỉ trích về cái on the individual market. Kế hoạch Obamacare của tổng thống thời trước đó, cũng thống Obama đó, thì cái vấn đề tiền bảo hiểm sức khỏe nó tăng lên. Còn trong khi cái chính phủ này thì cái vấn đề bảo hiểm y tế hạ thấp xuống, và cũng như là giá thuốc cũng hạ thấp xuống trong 50 năm qua. Và với cái bảo hiểm y tế Obamacare của chính phủ trước đó, thì cái lựa chọn của những người mà muốn mua bảo hiểm nó cũng bị giảm nữa. Healthcare reimbursement arrangements, as well as employer-sponsored insurance that has gone up. We've seen an increase of 1.5 million in 2019. So these principles have undergirded the Trump presidency, and he will use many of the same principles going forward, and you'll get his comprehensive healthcare vision that will include some action items here in short order. Is this the extent of the plan, or is there more after this? This is going to be his full vision that he has been talking about over the last few weeks, and it'll be in Charlotte, North Carolina today. Yes. Thanks so much, Kayleigh. I wanted to ask about the Supreme Court considerations. Has the president Ông muốn hỏi về cái vấn đề mà đề cử một cái người mới để thay thế cho cái bà thẩm phán tối cao qua đời đó. So I'm not going to get into the president's private meetings with these candidates. He's noted Tôi sẽ không có nói về cái vấn đề những cái cuộc họp riêng của tổng thống với lại những người mà ông sẽ đề cử. Today at the Supreme Court, when the president approached, was paying his respects to Justice Ginsburg, there were some people in the crowd that started to chant to respect her wishes, to uphold her wishes. Do you have some thoughts on those chants, which also, include? Khi mà tổng thống đi thăm bà gì đó, thì có một số người đứng la lớn về cái việc là hãy tôn trọng cái trăn trối của bà ấy. Thì cô nghĩ như thế nào về những cái lời la lối của họ với lại đối với ông tổng thống? But with regard to precedent, as I've noted before, 29 times has an appointment been made in an election
election year 29 times. And that was all 29 times when there was a vacancy at hand. So the precedent is very much on our side here. And I would also note the hypocrisy of Democrats. Joe Biden said, tôi nói rằng là trong quá khứ đã có 29 lần là có những cái lần mà phải bổ nhiệm những người như thế này trong cái thời điểm mà bầu cử, trong cái năm bầu cử đó. Trong khi đó thì phía Dân Chủ thì rất là đạo đức giả khi mà cái năm xảy ra với lại ông Obama thì họ rất là muốn đẩy mạnh cái chuyện mà bổ nhiệm lần trước. The former number 2 of the Joint Chiefs of Staff, Paul Selva, who served under President Trump, he and 500 other national security and military leaders, they endorsed Joe Biden today. Do you guys have a comment on that, given that? Có một số những cái người mà làm cho Tổng thống Trump hoặc là bên Cộng đảng Cộng hòa ủng hộ cho ông Biden thì bây giờ cô có cái ý kiến như thế nào? Yeah, I think the president's record speaks for itself. Our military. Tôi nghĩ rằng là cái kết quả làm việc của ông Tổng thống đã nói cho chính cái điều đó rồi. Rất là nhiều những cái điều ông làm cho quân đội. And the other military branches were absolutely gutted. Then you had President Trump who came in and secured a record amount of funding for our military. Đã thấy có Tổng thống Trump khi mà vào là trở thành Tổng thống đã làm rất là nhiều cái ngân sách cho quân đội, rồi làm cho những cái luật lệ cho những người cựu chiến binh, nhiều ngàn cựu chiến binh có lẽ đã chết khi mà đợi và để mà được chăm sóc về y tế, nhưng mà những cái thay đổi của Tổng thống Trump đã cứu được cho họ. Tôi không thể nào mà nói dùm cho những cái người mà họ cá nhân như vậy. Nhưng mà đa số là những người trong quân đội là ủng hộ Tổng thống. There are no changes. Dr. Hahn is FDA commissioner, so yes. And then to follow up, you said that you thought the chants outside the Supreme Court this morning were appalling. Is there any issue with people peaceably demonstrating and chanting at the president? No, of course. Everyone has a First Amendment in this country, but I thought it was an appalling and disrespectful thing to do as the president honored Justice. Tôi nghĩ rằng người nào cũng có cái quyền tự do ngôn luận, nhưng mà những người mà la lớn vào tổng thống trong cái sáng hôm nay thì thật là coi như là thật là đáng kinh ngạc. Yes. Kayleigh. What is the likelihood that Sudan will be the next country to recognize Israel? And are there any new developments that you're Có cái khả năng nào mà Sudan sẽ là một cái nước tiếp tới sẽ công nhận Do Thái hay không? Tôi sẽ không có xác minh cái nước nào sắp tới, nhưng mà Tổng thống đang nói chuyện với một nhiều cái nước như vậy. Chúng ta thấy có những cái mà thương thuyết là chưa bao giờ có trong 1/4 cái thế kỷ qua. Overseen the normalization of relations between Israel and two Middle East countries. To have two on his watch is a really big deal, and no wonder two Nobel Peace Prize nominations as well. Do vậy mà ông đã do vậy mà ông có 2 cái đề cử về giải Nobel Hòa bình. We do expect to have a vaccine by the end of the year. Chúng ta vẫn trông đợi có vaccine vào trước cuối năm. What the president has done with regard to commercial level manufacturing, as Dr. Salawi told me, the fact that you have scaled up to manufacture these vaccines in advance is something that this president has done, because he's a businessman and thinks through exactly how to get a safe and effective vaccine. Tổng thống này là một người làm kinh tế, cho nên là ông cũng hiểu được làm như thế nào để mà có thể sản xuất trước những cái vaccine. Nếu mà chúng ta có cái vaccine vào cuối năm thì đây là một cái sự nhanh nhất trong lịch sử để mà phát triển một cái vaccine như vậy. Of fraud, does that success not give the president confidence
in mail-in voting. So those states have had time and a history of doing having a workable system. And Có one that những has cái been done tiểu bang for thì đã many có years for thời many gian elections và đã có is cái to move the hệ entire thống country to mass mail-in để voting mà all at once and have an làm cho cái vấn đề entirely new system bầu cử and do qua that in qua just a thư, few short months is an nhưng mà untenable áp dụng and cho cả một cái đất nước thì unworkable proposition. And one that has shown nó không có to not work well at all, especially when you look at the không có hữu hiệu. disenfranchisement, which I think is really troubling when it comes to mass mail-in voting. Nó thật là có thể là có những cái vấn đề khi mà 1% of ballots thrown out, bầu cử một cách đại trà bằng thư. 319,000 votes thrown out, and if you have the entire Có rất là nhiều những cái lá phiếu đã bị vứt đi. You can imagine that number would be many folds higher than that. And you look just in the primary where you've seen states try to move to this mass mail-in system. There were 100,000 ballots rejected in California, in New York City. One in five nhìn vào cái mail-in ballots cuộc bầu were cử sơ bộ đó rejected. thì đã thấy có những cái tiểu bang như là New York hay là California đã bị rất là nhiều cái nhiều triệu cái lá thư bằng phiếu có vấn đề. Chanel. Thank you, Kayleigh. Yesterday, the Senate released an 87-page report on Hunter Biden and Joe Biden's dealings across the border with Ukraine and with Russia. Ngày hôm qua thì Thượng viện đã đưa ra cái hồ sơ về ông con của ông Biden đó nhận tiền từ nhận tiền triệu từ Ukraine vân vân. Do you have a response to Rudy Giuliani yesterday telling us that this should immediately disqualify Joe Biden from his candidacy? Cô nghĩ thế nào khi mà về việc đó, cũng như là về cái ý của ông Giuliani nói rằng là phải disqualify, phải loại ông Joe Biden ra. But it appears the only collusion going on was between Hunter Biden as he accepted $3.5 million Thật là kinh khủng, ông này nhận 3.5 triệu đô la từ phía bên Ukraine đó. And it's good that the Senate looked into that. But finally, I would like to note the situation in Louisville, Kentucky last night. There were reports of vandalism. There were nearly 100 arrests, and the Trump administration urges calm and reminds those who wish to have their voices heard to do so peacefully. Ngày hôm qua có một cái vụ biểu tình ở Louisville và rất nhiều người đốt phá đó, thì chính phủ Trump kêu gọi mọi người phải biểu tình một cách ôn hòa. Những cái vấn đề đốt phá không có phải là công bằng. Revenge, and you contrast his message with that of CNN's Breonna Kayleigh, who said, "I question the judgment of the Kentucky Attorney General saying that mob justice is not justice." We know that this is very loaded language. That's an appalling statement from Breonna Kayleigh at CNN. And what is outrageous about this take is that mob justice is not justice. Những cái hours later, after this comment was made on CNN, những vấn đề đập phá đó, phá hoại đó, bạo động đó không phải là công bằng. Cái đó nó không có gì mà công bằng hết, nó không có gì liên quan tới cái vấn đề chính trị cả. Trong suốt đất nước chúng ta thấy các cảnh sát đang bị đối diện rất nhiều với những cái việc mà phá hoại như thế này. Họ bắn chết cảnh sát ngay trong chiếc xe ở Los Angeles, trong xe của họ. Và một nơi khác thì họ bắn vào những cái xe cảnh sát. Cảnh sát cần có sự tôn trọng của chúng ta. Những chuyện vừa xảy ra trong một tuần rưỡi vừa qua thì bắt đầu nó rất là lộn xộn. Later, 2 police officers being shot. Kayleigh, what does the president believe the protest? Vừa mới hết cái buổi họp báo của cô Kayleigh ngày hôm nay. Ban đầu thì cô có nói tới cái vấn đề là Tổng thống Donald Trump sẽ tiếp tục tiến hành cái chuyện mà bổ nhiệm người thay thế cho bà Ginsburg trong cái vai trò thẩm phán tối cao của tòa án tối cao. Thì phía bên đảng Dân Chủ vẫn tiếp tục nói rằng là sẽ tiến hành bãi nhiệm nếu mà Tổng thống làm cái điều đó. Còn thì cô lý luận rằng là đây là một cái tiến trình hoàn toàn là hợp hiến
và đã được làm nhiều lần trong quá khứ, kể cả trong những cái năm bầu cử. Cho nên là cái việc này là vẫn sẽ tiến hành. Được biết rằng là vào thứ Bảy tới đây, sau cái đám tang của bà Ginsburg vào thứ Sáu đó, thì thứ Bảy tới đây ông sẽ thông báo cái người được bổ nhiệm, và từ đó Thượng viện sẽ xem xét và thông qua. Được biết cho tới nay thì 53 trong 53 trong 53 thượng nghị sĩ của Thượng viện thì trong 100 thượng nghị sĩ của Thượng viện thì 53 nghị sĩ của Đảng Cộng Hòa thì 51 người đã đồng ý sẽ xem xét cái việc đó mà không phản đối. 2 người còn lại thì cũng đang cân nhắc chứ không phải là hoàn toàn phản đối. Chúng ta chấm dứt cái buổi tường thuật ngày hôm nay ở đây, và hẹn gặp lại mọi người trong những lần tới nhé.